Tại đây thì mặc dù công việc cũng khá bận rộn nhưng chúng tôi cũng dành một thời gian nhất định để trao đổi về cái ý tưởng mà hai bên đang quan tâm. Sau đó thì gặp mặt, đó là đi thăm một cái nhà máy khác ở Việt Nam với mong muốn là cải thiện về kỹ thuật cho nhà máy. Và sau đó thì đến lần gặp thứ tư thì chúng tôi đã có một chuyến thăm Malaysia để tại cái khu. Tại đây thì chúng tôi đã trao đổi và chia sẻ những cái kinh nghiệm cũng như những cơ hội để phát triển. Đã đến văn phòng và làm việc với chúng tôi buổi. Và lần gần đây nhất là Monster Steam đến. Là ngày 24 tháng 12 năm 2018 chúng tôi đã nhận một cái chứng chỉ để trở thành một cái đại lý phân phối chính thức sản phẩm Việt Nam là một Parker tại Việt Nam. Cái tăng trưởng, tốc độ tăng trưởng khi chúng tôi kinh doanh